bao câu nói anh yêu em, chỉ để em sẽ một lần nhìn thấy trái tim anh đang rung động biết bao. Mặc cho ta đi bên nhau bao lâu, anh đâu hay em cần bao câu nói anh yêu em, chỉ để em sẽ một lần nhìn thấy trái tim anh đang rung động biết bao. So tell me how's it feel. Ok, xin chào tất cả các bạn và chào mừng các bạn đến với kênh channel TV của mình. Thì hôm nay mình sẽ tiếp tục làm video chia sẻ cho các bạn là cách làm cái hình nền rất là đẹp ở trên điện thoại nha các bạn nhé. Thì các bạn vừa thấy đấy, video mình vừa mới demo cho các bạn xem thử nha các bạn nhé. Thì video sau đây mình sẽ hướng dẫn chi tiết cho các bạn. Và điều đầu tiên chúng ta vào TikTok nha các bạn nhé. Cái hình ảnh này mình để trong cái kênh của mình là channel TV nha các bạn nhé. Các bạn có thể vào tải về nha các bạn nhé. Ở đây ví dụ như các bạn vào tải về nha các bạn này. Các bạn lấy cái hình này đúng không? Chúng ta chọn 3 chấm này các bạn này. Chúng ta lưu live photo đây nha các bạn nhé. Phía bên tay phải, dưới cùng phía bên tay phải đây các bạn. Rồi. Bây giờ chúng ta vào ảnh này các bạn này, xem nó lưu vào ảnh chưa các bạn nhá. Chúng ta vào photo này. Đây cái hình ảnh vừa mới tải về nha các bạn nhá. Chúng ta chọn cái mũi tên ở phía bên tay trái dưới cùng phía bên tay trái nha các bạn nhá. Đây chúng ta chọn dùng làm hình nền này các bạn này. Ở đây các bạn chú ý, ở đây chúng ta phải bật cái chế độ live photo này các bạn nhé. Đây mình bật cái chế độ này và sau đấy thiết lập này các bạn này. Chúng ta đặt cái màn hình khóa này các bạn này. Rồi ok, chúng ta vào kết quả nha các bạn nhé. Sau khi các bạn chọn cái màn hình khóa nha các bạn nhé, chúng ta tắt đi và chúng ta thử nha các bạn nhé. Rồi rất là đơn giản đúng không các bạn. Các bạn thấy hay thì nhớ like và đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Rồi ok, xin chào và hẹn gặp lại ở video tiếp theo. Các bạn nhớ like và đăng ký kênh để ủng hộ admin nhé. Kênh của admin là channel TV. Ở đây các bạn nhé. Mình hướng dẫn rất là nhiều cái video đăng lên TikTok nhé các bạn nhé. Ok, xin chào và hẹn gặp lại ở video tiếp theo.